Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 3 giờ 30 phút ngày 25 tháng 6, gia đình bà Thủy bị đánh thức bởi tiếng chuông điện thoại từ một số lạ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà Thủy vừa nhấc máy, đầu dây bên kia vang lên một giọng nữ hốt hoảng, thông báo: "Cô ơi, T bị tai nạn giao thông ở Sài Gòn, chết rồi." Dư luận đang phẫn nộ về sự vô cảm của một tài xế taxi Vinasung vì sau khi tai nạn bất ngờ xảy ra, đã nhanh chóng thoát khỏi hiện trường, bỏ mặc hai nạn nhân, trong đó có cô gái nằm bất động giữa đêm khuya. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Liên quan vụ tai nạn, Tuổi Trẻ Online đưa tin, ngày 27 tháng 6, gia đình nạn nhân nữ tử vong là chị Nguyễn Thị Mỹ T, giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel, 25 tuổi, quê Bến Tre, đã đưa chị về quê nhà an táng sau khi xảy ra vụ việc. Chị T. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel ra đi, để lại một đứa con nhỏ ở quê. Cùng ngày, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã xác định được danh tính tài xế taxi hãng Vinasung là Nguyễn Tấn Phú, 48 tuổi. Hiện Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra và mời đến làm việc. Nam thanh niên bị nạn là Nguyễn Hoàng Lít. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel hiện đang cấp cứu tại bệnh viện 115. Khoảnh khắc tài xế taxi Vinasung bỏ đi sau tai nạn được camera ghi lại tiếng khóc ai oán trong đêm theo dinh. Việt Nam, 3 giờ 30 phút ngày 25 tháng 6, cả gia đình bà Tống Thị Thanh Thủy, 51 tuổi, mẹ nạn nhân T, bị đánh thức bởi tiếng chuông điện thoại từ một số lạ. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chuông cứ vang liên hồi không dứt khiến đứa cháu nhỏ tỉnh giấc, hòa khóc. Bà Thủy nhấc máy, đầu dây bên kia lập tức vang lên một giọng nữ hốt hoảng, thông báo cục lũng: "Cô ơi, Tiên bị tai nạn giao thông ở Sài Gòn." Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chết rồi, 5 giờ trước, hai bà cháu còn nghe chị T hớn hở khoe tuần tới sẽ về nhà và mua quà cho Soka, con gái nạn nhân, và mang tiền về cho ba mẹ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chuông điện thoại reo, bà Thủy nhấc điện thoại lên và hỏi dồn dập. Đầu dây bên kia lặng yên một vài giây, rồi đáp lại bà là một giọng nam: "Đây có phải mẹ của chị Nguyễn Thị Mỹ T?" Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel ở Bến Tre không? Tôi là công an phường Tân Quý, quận Tân Phú. Nghe đến đây, bà Thủy biết đã mất con thật rồi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà Thủy khóc, ông Lệ khóc, đứa cháu nhỏ cũng khóc. Cả xóm nhỏ bừng tỉnh trong tiếng khóc ai oán của cả gia đình ba người. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Sau đó, bà Thủy cùng 4 người họ hàng vội thuê xe lập tức lên Sài Gòn nhận xác con. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vinasung lấy làm tiếc. Chiều ngày 27 tháng 6, trao đổi trên Tuổi Trẻ Online, đại diện Vinasung xác nhận vụ việc này liên quan đến một xe taxi thuộc hãng, đồng thời cho biết đã thăm hỏi, hỗ trợ gia đình các nạn nhân. Hãng cho biết, đối với nạn nhân nữ, công ty bước đầu hỗ trợ gia đình nạn nhân 20 triệu đồng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn nạn nhân nam đang ở khoa hồi sức cấp cứu tại bệnh viện 115. Công ty cùng gia đình tài xế taxi liên quan vụ tai nạn đã đến thăm hỏi, đồng thời sẽ hỗ trợ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo hãng xe này, sau khi xảy ra vụ tai nạn nêu trên, tài xế chiếc taxi liên quan đã bị công an mời lên làm việc, hiện đã được ra ngoài. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chiếc taxi vẫn được lực lượng chức năng tạm giữ. Chiều ngày 27 tháng 6, Công an quận Tân Phú, thành phố
Hồ Chí Minh cho biết do vụ việc liên quan đến tài xế taxi hãng Vinasun và chưa rõ nguyên nhân cụ thể nên Công an thành phố Dịch vụ Tổng hợp Tiếng Nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồ Chí Minh đã tiếp nhận, thụ lý vụ việc, hiện trường vụ tai nạn tại giao lộ Tân Hương, Võ Công Tôn. Ảnh Dinh.vn liên quan đến những vấn đề pháp lý. Chiều tối ngày 27 tháng 6, trao đổi trên báo Giao thông, luật sư Nguyễn Doãn Hải, giám đốc công ty luật hợp danh Nam Việt Luật, đoàn luật sư tỉnh Bình Dương cho rằng, cơ quan công an phải xác minh nguyên nhân gây ra vụ tai nạn giao thông làm cô gái tử vong, nam thanh niên bị thương nặng, đồng thời xác định hậu quả vụ tai nạn với các nạn nhân để làm căn cứ xử lý hành vi của lái xe taxi. Bạn đang nghe Tiếng Nói Nhân Tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo luật sư Hải, hình ảnh do camera ghi lại cho thấy, ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra thì lái xe taxi đã bước xuống đường quan sát, ngó nghiêng rồi lại lên xe tiếp tục lái xe đi khỏi hiện trường, bỏ mặc hai nạn nhân. Có hai trường hợp đặt ra trong vụ việc này. Một là, nếu lái xe taxi là người có lỗi gây ra tai nạn thì với tình tiết bỏ chạy để trốn tránh trách nhiệm, anh này đủ dấu hiệu phạm tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ. Dịch vụ tổng hợp Tiếng Nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai là, nếu lái xe taxi không có lỗi gây ra tai nạn thì không phải chịu trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ. Bạn đang nghe Tiếng Nói Nhân Tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng có thể xem xét về hành vi thấy người khác đang ở trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng, tuy có điều kiện mà không cứu giúp dẫn đến hậu quả người đó chết thì bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hơn nữa, nếu người không cứu giúp là người đã vô ý gây ra tình trạng nguy hiểm đó cho nạn nhân thì sẽ bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo quy định của pháp luật, mọi công dân khi nhìn thấy người khác ở tình trạng nguy hiểm đến tính mạng, nếu có điều kiện cứu giúp mà không cứu dẫn đến nạn nhân thiệt mạng thì sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Theo nội dung video cho thấy, lái xe ô tô này gặp hai người đang nguy hiểm đến tính mạng nhưng không cứu giúp nên đã vi phạm Điều 132 Bộ Luật Hình sự 2015, luật sư Hải nói. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Luật sư Hải cũng cho rằng, trong trường hợp này, lái xe ô tô có đủ khả năng và điều kiện để thực hiện hành vi cứu giúp nạn nhân như thông báo cho công an, kêu gọi mọi người giúp. Ở góc độ đạo đức, những hành động làm ngơ trước sự nguy hiểm của người khác đáng bị lên án. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi đủ căn cứ xử lý hình sự thì cần phải xử thật nghiêm, ông Hải nêu quan điểm. Theo hình ảnh clip dài khoảng 11 phút và xác minh của PV Báo Thanh niên, vụ tai nạn bất ngờ xảy ra vào lúc khoảng 3 giờ 12 phút ngày 25 tháng 6. Vị trí xảy ra tai nạn tại khu vực giao lộ đường Tân Hương, Võ Công Tôn, phường Tân Quý, quận Tân Phú, thành phố. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồ Chí Minh, giữ xe taxi Vinasun do Nguyễn Tấn Phú điều khiển và một xe máy do Nguyễn Hoàng Lích. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel điều khiển, chở sau là chị Nguyễn Thị Mỹ Tê. Khi tai nạn bất ngờ xảy ra, xe máy lao thẳng với tốc độ cao vào góc tường của một nhà dân, anh Lích. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel và chị T đều văng khỏi xe, ngã xuống vỉa hè. Khi đó, anh Lích nằm một chỗ, có biểu hiện co giật, còn chị T. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel nằm cạnh đó. Đến khoảng 3 giờ 16 phút, anh Lích cố gắng gượng trồm dậy, trông rất yếu, cố cầu cứu nhưng không có ai tiến lại gần anh. Bạn đang nghe Tiếng Nói Nhân Tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi mới xảy ra tai nạn, tài xế taxi có dừng xe lại, mở cửa bước xuống xe, đến gần anh Lích. Quan sát. Tuy nhiên, trong vòng khoảng 20 giây, tài xế taxi Vinasun ngó tới ngó lui. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Và vào khoảnh khắc đó, đoạn đường này vắng người qua lại nên đã lên xe, đóng cửa rồi điều khiển xe taxi Vinasun thoát khỏi hiện trường, để lại hai nạn nhân nằm bất động. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo cự giải,